Chúng ta trọn một đời không thể nói chỉ yêu mỗi một ai đó rồi thôi. Nhưng chắc hẳn sẽ có một người khiến ta cười rạng rỡ nhất, khóc thảm thiết nhất và nhớ nhung dai dẳng nhất. Đồ mua rồi không cần so giá cả, ăn xong rồi hối hận có ích gì. Đã thương yêu thì không nên hoài nghi, chia xa rồi cũng đừng gieo oán thán. Yêu sai một người cũng giống như chọn một đôi giày không phù hợp, mang vào thì đau chân, bỏ đi lại không đành. Nhưng vì chút không đành đó mà làm đau suốt đoạn đường phía sau của mình, thật không đáng. Một người ngay cả cảm xúc của bản thân cũng không khống chế được, thì dù có cho họ cả thế giới, sớm muộn gì nó cũng bị tiêu tan. Trong đời, điều đáng buồn nhất là thân thiết rồi lại trở nên xa lạ, quá nghiêm túc lại nhận lấy khổ đau, vì tin tưởng mà bị người lợi dụng, ban đầu ân cần, sau lại hóa ra hờ hững. Tình cảm cũng giống như nắm cát trên tay, càng bóp chặt bao nhiêu, cát càng tuôn chảy nhanh bấy nhiêu. Người ta đôi khi hoài niệm về quá khứ không phải vì nó quá đẹp, mà bởi chúng không thể quay lại lần nữa. Nhưng nếu có thể quay lại, liệu có gì khác hơn? Vì thế, cuộc sống cần nhìn thẳng về phía trước. Nếu không tìm được lý do để tiếp tục kiên trì, hãy nhớ đến động cơ khiến mình chọn lựa và bắt đầu. Như vậy, cuộc sống sẽ đơn giản hơn rất nhiều. Trên đời vốn không có người nào là không thể rời xa, cũng không có vết thương nào là không thể liền sẹo. Chỉ là chúng ta đành lòng hay không mà thôi. Người đồng hành với bạn không có nghĩa khi cần đến là họ sẽ xuất hiện. Người quan tâm bạn không phải vì họ không có việc cần phải lo. Tình cảm dù sâu sắc đến đâu cũng không thể chấp nhận sự lơ là. Tấm lòng dù nhiệt tình thế nào cũng không thể chịu đựng sự lạnh nhạt. Đừng chờ đến lúc người quay lưng mới giật mình tỉnh ngộ. Đừng đợi đến khi lòng tổn thương mới gấp rút bù đắp. Thế gian rộng lớn, có duyên tao ngộ đã là điều không dễ dàng. Trái tim nhỏ bé có thể dung chứa bạn đã là điều kỳ diệu, nên biết cách giữ gìn. Tình cảm không phải một sớm một chiều mà hình thành, cũng không thể một giây một phút mà có thể tiêu tan. Lòng người dần dần xa lạ, cảm tình mới từ từ phôi phai. Trong mắt người không có hình bóng mình, vương vấn để làm chi? Trong lòng họ không còn vị trí cho bạn, nghĩ đến để làm gì? Người có sự tự tôn, đừng để bị chà đạp. Tâm có sự cảm nhận, nên biết cách lắng nghe. Tình cảm cũng không phải một người mà có thể giữ được. Nếu không có bạn đồng hành, nó sẽ là gánh nặng chỉ mình ta đơn độc giữa mưa gió cuộc đời. Hiện tại như vậy thì tương lai cũng không thể khác hơn. Nên biết giúp lấy mình, đặt nó xuống rồi tiến về phía trước. Bạn sẽ nhìn thấy ngày mai trong sự khoan khoái, nhẹ nhàng. Đã bao nhiêu lần em hẹn thề với một người nguyện cùng nhau đi tới, và đến cuối cùng cả hai vẫn cứ cất bước qua nhau. Bỏ lại sau lưng những năm tháng bạc màu, em và người vẫn không cùng nhau tương ngộ. Người cùng em hẹn thề ngày xưa đó rằng sẽ đi qua những nẻo hồng trần, hẹn ngắm bình an trôi qua những đỉnh sương mù. Người lại hẹn cùng nhau ngắm ánh mây trời bay trước mặt. Rồi một ngày em biết mình lỡ hẹn, một phút bỗng nhận ra rằng em và người giờ đã là người cũ của nhau. Hỡi người cũ, người từng thương, người từng ước hẹn, bây giờ ở nơi nào đó người vẫn còn biểu hiện với bình yên. Còn chút xíu nào không, người của ngày xưa có thể buông tay thả trôi đi những tiếc thương ngày tháng cũ. Những năm tháng thanh xuân rực rỡ đâu rồi? Ai thay người giữ những giấc chim bao, để tâm tư khỏi rớt rơi khoảng trời tự tại. Nhẹ như một giấc mơ trưa, nặng trĩu sâu xa cũng là những lời ước nguyện. Sống bây giờ lại tiếc nhớ quá khứ khôn nguôi. Thân ở tại đây, lòng lại mộng tưởng xa vời, nên suốt kiếp cứ hứa chờ rồi rây rứt. Sau này
Ta sẽ về đâu người hỡi? Là trôi xa, là mãi mãi, là chẳng thể trở lại bao giờ. Người thấy chưa? Cả một sự sống cao vời, hạt cỏ bên đường cũng bao trùm cả bao la vũ trụ. Người thấy chưa? Giọt nắng rụng bên cành bạch quả, con chim sâu sướng tụng bài ca sinh diệt luân hồi. Sông mây lững lờ trôi qua triệu sát na. Tìm đâu xa em ơi, những nhiệm màu ngay bên trong em đó thôi. Ta còn đây, người đã thôi tìm kiếm. Ước hẹn với sự sống bây giờ, người đừng hẹn 100 năm. Gom nhặt hết tất cả nước mắt trong nhân gian vì chia ly, đủ làm trôi cả đại địa. Lượm lặt hết tất cả tiếc thương trong chốn hồng trần, đủ trám đầy cả khoảng không vũ trụ. Thế mới thường nghe, ba cõi biển khổ không có chốn tận cùng. Nước mắt nhân gian chẳng đặng dừng, vì từng phút giây trôi qua, mỗi chúng sanh chưa bao giờ chịu tỉnh ngộ. Ai đã từng yêu thương thật nhiều mới cảm khái được phiền não nhân gian. Ai đã từng rời xa người mình thương mới thấu tận nỗi khổ đau của sinh ly tử biệt. Từng ngày trôi qua, ôm trái tim vụn nát để tìm chốn bình an, đến khi gặp đúng người mình yêu thương, tưởng chừng hạnh phúc kia sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng nào ngờ, chia ly là một trong bát khổ, khiến người chia xa vừa hạnh phúc, vừa phải cam chịu sự đau đớn và dày vò. Thương mà phải rời xa, nước mắt chỉ có cất vào nỗi nhớ. Trải qua nhiều đau thương, cũng đến lúc làm người ta tỉnh ngộ rằng mình đã tham ái và mong cầu, chấp thủ quá nhiều chăng. Thương một người nghĩa là đã mở một cánh cửa đẩy mình vào biển khổ, thì cũng hãy mạnh dạn chuẩn bị cho mình tâm thế đối diện với buổi chia ly. Có tương phùng, ắt có ly biệt. Có hạnh phúc sum vầy, ắt có khổ đau chia xa vạn kiếp. Người trong nhân gian gánh trần lao nặng, oằn bước trên đôi chân cô độc. Mấy mươi năm rồi lại đi về, lòng ôm một khối tình chưa tròn chữ yêu thương, thì thần hồn phải lưu lạc giữa biển luân hồi, chỉ để kiếm tìm người của ngày xưa mộng mị. Gặp nhau thương được nhau đã là duyên phận, hết thương hết gặp cũng là do nghĩa tận duyên tàn. Thuần theo sắp đặt của nhân quả duyên khởi nghìn đời, còn hơn là dằn vặt 100 năm đau khổ vì một lời ước hẹn. Cuộc chia ly sẽ không còn màu nước mắt nếu người đi và kẻ ở chấp nhận buông tay. Cái gì của hôm qua, nếu để nó vẫn là ngày hôm qua, thì bình an và hạnh phúc. Ngày hôm nay và ngày mai vẫn sẽ đẹp, vì không bị dĩ vãng nhạt nhòa làm cho hoen ố. Chia ly không còn màu nước mắt, chia ly cũng chỉ là chia ly. Đến đi chớ có bận lòng. Hãy cứ yêu nếu yêu là lẽ sống, nhưng chớ nhầm dục vọng với tình yêu. Mây rủ gió bay qua trời cao rộng, chẳng trói nhau nên tự tại rất nhiều. Nếu biết yêu trái tim bừng lửa sáng, xót thương người trong khổ nạn gầy hao. Vì lắm lúc đời như dòng sông cạn, có tình yêu lai láng giọt mưa trào. Em hãy đến bên tôi đừng e ngại, đóa sen hồng này ưu ái gửi trao. Đời du sĩ tôi chân trần áo vải, túi đông đầy nhật nguyệt với trăng sao. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu đâu cần vội vã, giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Đừng đuổi bắt những cuộc tình dâu bể, bao kiếp rồi suối lệ đã trùng dương. Ngồi yên nhé, cùng phát lời hải thề, thắp đèn tâm cho rạng nẻo vô thường. Hãy cứ sống yêu với lòng biển rộng, nắng mai ngời bừng giấc mộng thênh thang. Nếu một ngày chúng ta xa cách nhau, nhất định là do người quá bận, mình quá mệt, không có thời gian liên lạc, không còn tâm trạng giao lưu, dần dần mà lạnh nhạt. Nếu một ngày chúng ta xa cách nhau,
nhất định là có mâu thuẫn ở đâu đó. Người không nói, mình không hỏi. Người giả ngốc, mình lặng im. Không ai chủ động nhận lỗi, dần dần mà xa cách. Nếu một ngày chúng ta xa cách nhau, nhất định là người quá thất vọng, lòng mình thì nguội lạnh. Cả hai không sao tìm được sự quan tâm ban đầu, cũng không còn những thấu hiểu ngày xưa, không có gì muốn nói với nhau nữa, từ từ mà xa xôi. Nếu một ngày chúng ta xa cách nhau, xin hãy nhớ mình đã từng khóc từng cười với nhau, cùng đi qua nhiều đoạn đường ý nghĩa. Nay, dù chúng ta không thể tiếp tục, cũng nên cảm ơn nhân duyên gặp gỡ. Nếu một ngày chúng ta xa cách nhau, mong người chăm sóc tốt bản thân, xem đoạn tình cảm này là một hồi ức đẹp, để mỗi khi nhớ lại chỉ có vui vẻ và tích cực, không có oán hận, đau lòng. Nhân duyên chủ định, có hợp ắt có tan, không cần quá cố chấp. Nhiều năm sau biết ai còn nhớ tên ai, ai còn lưu giữ những buồn vui ngày cũ. Đời người vốn là một con đường, ai là khách qua đường thì nhẹ nhàng cho qua, vẫy tay tạm biệt rồi tiếp tục cuộc hành trình của mình. Kẻ đến người đi trong đời mỗi người đều rất đông, đa số chỉ gặp nhau một chặng rồi nhanh chóng rời đi theo hành trình đã định. Rất ít người lưu lại được lâu hơn. Hãy vui vẻ tiễn đưa từng mối nhân duyên đó, bạn sẽ gặp những bất ngờ ở phía sau. Phụ nữ thông minh nên biết rằng những thứ không thuộc về mình hoàn toàn thì chớ dại dây vào. Còn những thứ vốn dĩ đã là của mình thì không cần mất quá nhiều sức lực và tâm trí để mong có được nó. Nhất là đàn ông. Họ cũng giống như chúng ta, có suy nghĩ, có con tim, có trí tuệ, chứ không phải là đồ vật vô tri vô giác mà phải đợi chúng ta chiếm đoạt. Chiếm đoạt được thì chắc gì đã giữ gìn tốt. Cái gì tự nguyện thuộc về mình mới đáng được trân trọng, vì lúc đó họ đã toàn tâm toàn ý với mình. Nếu giành giật mới có được tình yêu và trái tim từ một người nào khác thì đó không còn được gọi là tình yêu. Sự tự nguyện mới có được lòng tin. Sự thành thật trong tất cả mọi vấn đề mới có thể giúp cả hai giải quyết được mọi mâu thuẫn. Nếu giành giật được từ tay người này thì trước sau gì cũng có người khác giành lại từ tay mình. Trong cuộc chiến này, không phải ai giành giật cao siêu hơn thì sẽ thắng cuộc. Có được người đàn ông như mình mong muốn và tình yêu mà mình hằng mong ước. Cốt lõi, đàn ông dễ dàng thay lòng đổi dạ mới chính là vấn đề. Đàn ông dễ dàng để người con gái khác có được tình yêu của mình thì không bao giờ có thể chung thủy trọn vẹn tình sâu được. Gặp đúng người thì trao đi tình yêu dễ dàng là chuyện tất yếu. Nhưng gặp ai cũng rung động, cũng muốn yêu thương, cũng muốn bên cạnh đối phương thì đó là sự dễ dãi. Tất cả chỉ cách nhau trong gang tấc, và tình yêu đích thực cũng vì lẽ đó mà mất đi một cách không thương tiếc. Đến khi kịp nhận ra thì tình yêu đã không còn tồn tại nữa. Những người không thật tâm với mình thì chớ nên đặt kỳ vọng. Có những thứ dù cố gắng tỏ ra bao dung nhiều đến đâu vẫn không thể thay đổi được sự thật rằng phản bội là phản bội, lừa dối vẫn luôn là lừa dối. Tuổi trẻ còn dài, sợ gì từ bỏ, sợ gì không gặp được người xứng đáng hơn. Chúng ta có cả một tuổi trẻ để được phép phạm sai lầm, đứng dậy và tiếp tục vì nó mà sống. Nhưng cũng chính tuổi trẻ đã mang đi nhiều năm tháng tươi đẹp của chúng ta, vì cứ chủ quan cho rằng thanh xuân còn dài, đời người còn rộng, cứ yêu đi và sai đi khi còn có thể. Chuyện vấp ngã trong tình cảm có đôi lúc không phải cứ sử dụng năm tháng thanh xuân của mình là có thể xóa bỏ được tất cả mọi thứ. Người ta vì quá đau khổ nên mới tự nhắc nhở lòng mình như thế. Trong tình yêu, cần phải thật lòng và chung thủy, không phải để chứng tỏ bản thân là một người yêu tốt và hoàn hảo, mà cốt để sau này khi lựa chọn từ bỏ sẽ không phải vì bản thân đã không hết lòng, không cố gắng mà dây dứt thêm phần đau lòng nhiều hơn. Yêu một người không biết trân trọng bạn thì họ cũng sẽ không biết trân trọng những người phụ nữ khác. Yêu một người không biết cô gái của mình đã bao đêm rơi nước mắt thì chắc chắn nước mắt của những cô gái xung quanh họ cũng chẳng hề thấm tháp gì. Cái mà người ta trân trọng nhất cũng chỉ có bản thân ấy, con người ấy. Đó là bản tính ích kỷ của một con người. Đã mang lấy một chữ tình.
Người ta thường hay nói đùa với nhau, yêu thì khổ, không yêu thì lỗ, thà chịu khổ còn hơn chịu lỗ. Nói đùa mà thật. Dù được cảnh báo yêu là khổ như một nguyên tắc bất di bất dịch, nhưng hầu hết ai cũng chấp nhận khổ để có được cảm giác yêu. Thi sĩ Xuân Diệu đã từng lên tiếng giùm ta: làm sao sống được mà không yêu, không nhớ không thương một kẻ nào. Sống mà không yêu thương thì sự sống đâu còn ý nghĩa gì nữa. Hãy cứ yêu đi, càng yêu ta sẽ thấy cuộc đời này càng thêm mầu nhiệm. Nếu sợ khổ mà không dám yêu thì ta có chắc là mình sẽ sống hạnh phúc hơn không? Đời sống còn nhiều thứ khác khiến ta khổ, chứ đâu phải chỉ có mỗi tình yêu. Xung quanh ta có biết bao người dám chịu khổ để yêu, thì tại sao ta phải sợ? Tình yêu có thật đáng sợ như ta nghĩ không? Yêu thương vốn là bản năng tự nhiên của con người. Nhưng nếu ta yêu thương con sông, yêu thương cánh đồng, yêu thương quê hương, yêu thương kẻ bất hạnh, thì ta đâu có khổ. Đằng này, đối tượng yêu thương của ta quá hấp dẫn, có thể đánh động vào cảm xúc khát khao của ta, có thể làm cho ta đêm nhớ ngày mong hay mất ăn bỏ ngủ, có thể khiến ta bất chấp tất cả để sở hữu được nó. Thi hào Nguyễn Du đã diễn tả tâm trạng này rất hay trong đoạn thơ: đã mang lấy một chữ tình, khư khư mình buộc lấy mình vào trong. Vậy nên những chốn thông dong, ở không yên ổn, ngồi không vững vàng, mà đưa lối quỷ đưa đường, lại tìm những chốn đoạn trường mà đi. Khi cảm xúc yêu đương bùng vỡ thì ta không còn tự chủ được nữa. Mọi nhận thức hay phản ứng đều vượt tầm kiểm soát. Ta cứ lầm lũi lao tới phía trước như kẻ mộng du, không ý thức được mình đang đi đâu dù sắp bước vào hầm hố chông gai. Người Tây Phương gọi trạng thái ấy là fall in love, tức là đang bị cuốn vào tình yêu, mà cũng có thể hiểu là đang bị té ngã trong tình yêu. Cảm xúc yêu đương mãnh liệt đến thế nên nó lấn át lý trí và lấn át cả những liên hệ tình cảm sâu sắc khác. Chẳng trách sao ai yêu rồi thì ít nhiều cũng trở nên mù quáng. Ta thấy ở đối tượng mình yêu toàn một màu hồng tuyệt hảo, rất khác với cái thấy của mọi người. Vì thế ta muốn tháo tung ranh giới cái tôi của mình ra để mời người ấy bước vào. Dĩ nhiên ta cũng muốn người ấy nhường chỗ cho ta một nửa trong trái tim họ. Thậm chí ta còn muốn dâng tặng cả cuộc đời mình cho họ, nên ta đã mạnh dạn tuyên bố yêu hết mình. Thật ra không ai đem hết con người của mình ra để yêu thương kẻ khác mà không mong muốn nhận lại điều gì cả. Lời tuyên bố ấy chẳng qua vì không kiềm chế nổi cơn cảm xúc muốn được thỏa mãn, hay vì muốn thấy giá trị của mình qua sự nâng niu của kẻ khác mà thôi. Bởi khi màu hồng ấy trong mắt ta nhạt phai thì trái tim ta không còn rung cảm nữa. Tình yêu như thế cũng chỉ là sự trao đổi cảm xúc. Một tình yêu đích thực phải chứa đựng tình thương, phải có thái độ muốn hiến tặng và chia sớt để nâng đỡ cuộc đời của nhau. Có thể ta đã từng lầm tưởng tình yêu là cung bậc cao hơn tình thương. Sự thật, tình yêu chỉ mạnh hơn tình thương về mặt cảm xúc thỏa mãn, nhưng tình thương lại lớn hơn tình yêu về mặt thấu hiểu và cảm thông. Tức là tình yêu nghiêng về phía hưởng thụ, còn tình thương lại nghiêng về phía trách nhiệm. Trong liên hệ tình cảm lứa đôi, nếu tình yêu lấn át đi tình thương thì tình cảm ấy cũng giống như lửa rơm, bạo phát, bạo tàn. Còn nếu tình thương lấn át được tình yêu thì tình cảm ấy sẽ như lửa than, mãi âm ỉ cháy. Dù khởi điểm là vì tiếng sét ái tình, nhưng nếu ta biết nhận diện và buông bỏ bớt những đòi hỏi không cần thiết, hết lòng quan tâm đến cuộc đời của người mình thương, thấu hiểu những khó khăn hay ước vọng của họ mà tận tình giúp đỡ, thì ta sẽ có được tình yêu chân thật. Yêu không đúng cách. Thi sĩ Xuân Diệu đã từng phát hiện ra những lý do thường khiến tình yêu rạn vỡ. Người ta khổ vì thương không phải cách, yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Hãy luôn nhớ rằng mọi hiện tượng trên thế gian này đều phải nương tựa vào nhau mới có thể tồn tại. Tình yêu cũng không ngoại lệ. Sẽ không có cái gì gọi là tình yêu nếu nó tách biệt với những yếu tố khác như sự bình an, vững chãi, bao dung, cởi mở, lắng nghe. Thậm chí nếu không có gia đình, bạn bè,
xã hội, kinh tế, chính trị, đạo đức và cả thiên nhiên, thì tình yêu cũng không có chỗ để tồn tại. Cho nên, nếu ta biết quay về chăm sóc những yếu tố tưởng chừng như đứng ngoài tình yêu, thì cũng chính là chăm sóc tình yêu. Vậy mà khi yêu, ta thường chỉ để ý tới sự ham thích nhau, suốt ngày cứ quấn chặt vào nhau không dám rời nửa bước. Đến khi một bên không thể đáp ứng được sự thỏa mãn, thì sự nhàm chán và phản bội nhau là điều tất yếu sẽ xảy ra. Khi ấy, bên ở lại sẽ dễ dàng ngã quỵ, vì họ thấy không còn gì để sống. Thi sĩ Hàng Mạc Tử đã từng than thở: người đi một nửa hồn tôi chết, một nửa hồn kia bỗng dại khờ. Thật ra, ta chẳng bao giờ trao nửa linh hồn cho ai đâu. Chỉ vì một nửa hay cả đời sống của ta đã lỡ phụ thuộc vào cảm xúc của đối phương, nên khi họ đi rồi, ta không còn chỗ bám. Cơn nghiện đang hành hạ ta đó thôi. Lắm lúc ta cũng rất thực dụng, đến với tình yêu theo kiểu tranh hơn tranh thua, như trong chiến trường kinh tế. Hễ đòi hỏi được là đòi hỏi. Ta xem người ấy như sự bảo an vững chắc cho cuộc đời mình. Thành ra, cụm từ đi tìm bến trong bây giờ có nghĩa là tìm một nơi có thể bảo đảm cho mình một cuộc sống sung túc, không thua sút bạn bè. Quan điểm này cũng bị ảnh hưởng sâu sắc từ tâm thức xã hội. Nhìn kỹ, ta sẽ thấy những đòi hỏi kia chỉ mang tới những cảm xúc tạm bợ qua sự tán thưởng của những người sống bằng hình thức, nhưng nó lại là thứ mộng tưởng điên đảo, làm phương hại đến tình yêu. Vậy mà ta vẫn tin chắc rằng nếu có tất cả những thứ đó thì đời sống lứa đôi sẽ hạnh phúc hơn. Vì thế sự ham thích của ta không dừng, còn năng lực của người ấy lại bị ta vắt đến cạn kiệt, nên hai tâm hồn ngày càng cách xa nhau. Nếu người ấy vì đam mê mà vẫn cố gắng chiều chuộng ta, thì chính họ cũng đang sống trong cơn mộng tưởng. Cả hai đều không cắm rễ vào nền tảng của tình yêu chân thật, thì đừng hỏi tại sao chỉ vì bất đồng quan điểm với nhau, lỡ gây tổn thương nhau, thậm chí không tiếp tục làm thỏa mãn nhau, là đôi bên dễ dàng bỏ nhau. Cũng có lần thi sĩ Xuân Diệu tự thú nhận: tôi khờ khạo lắm, ngu ngơ quá, chỉ biết yêu thôi, chẳng hiểu gì. Tình yêu cũng như một loại cây xanh, nếu ta không biết cách chăm sóc dưỡng nuôi, hoặc thừa hoặc thiếu, thì nó sẽ héo tàn và lụng bại. Cảm xúc thỏa mãn ai mà không thích, nhưng sự thỏa mãn ấy phải đi liền với trách nhiệm, thì ta mới có thể giữ gìn mãi được. Mà nếu ranh giới cái tôi thật sự được tháo tung để nhường chỗ cho người ấy, thì trách nhiệm dìu dắt nhau đi về hướng thảnh thơi và hạnh phúc chân thật không phải là gánh nặng hay là sự miễn cưỡng nữa. Vấn đề là ta có khả năng nới rộng trái tim của mình ra không? Nếu ta còn quá coi trọng vật chất, vướng kẹt danh vọng, đam mê hình thức hấp dẫn, mà lại muốn có một tình yêu bền vững, thì đó chỉ là tham vọng. Ta còn quá yêu bản thân mình, thì làm sao ta có thể yêu thêm người khác? Dù có yêu người khác thì cũng chỉ để phục vụ cho bản thân mình mà thôi. Còn lỡ như đối tượng ấy xem tất cả những phương tiện kia là lý do chính để tình yêu có mặt, thì ta biết rằng đó chẳng phải là một nửa đáng tiền. Tuy nhiên, nếu ta đủ giỏi và bản lĩnh, thì vẫn có thể dẫn dắt mọi đối tượng đi về hướng mình chọn mà không sợ yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Tình yêu có thật hay không là tùy thuộc vào sức mạnh và dung lượng trái tim của mỗi người. Bí quyết là ta phải luôn tỉnh táo để nhận ra mình và hiểu được người mình thương. Yêu như yêu lần đầu, xin nâng đỡ đời nhau, bằng con tim hiểu biết, lo sợ gì thương đau. Tình yêu thương rộng lớn luôn đem tới niềm vui, cùng sớt chia nỗi khổ, dịu nhau về thảnh thơi. Hy vọng có thể dễ dàng trở thành thất vọng, nhưng từ thất vọng đến tuyệt vọng là một khoảng cách rất lớn. Lạc mất cái tôi. Sống trong đời sống thì phải có hy vọng. Tin vào ngày mai tốt đẹp hơn là phương cách rất cần thiết để cứu rỗi linh hồn ta vượt qua những cơn đau hụt hẫng hay trước thực tại quá cay đắng, phũ phàng. Nhưng nếu ta đổ dồn hết năng lượng về một phía, cũng như ta đem hết tài sản của mình ra để đánh một canh bạc sau cùng, mà lỡ canh bạc ấy thất bại, thì cuộc đời ta kể như không còn gì nữa để sống. Thật không có gì lạc lõng cho bằng khi ta không còn biết tin tưởng vào đâu. Đúng hơn
là trái tim ta không đủ sức chứa đựng cảm xúc hụt hẫng quá lớn mà trước nay nó chưa từng xảy ra với ta, hay ta chưa hề chuẩn bị trước. Cái tôi vì không còn chỗ bám nên nó rơi vào khoảng trống chơi vơi, lạc lõng mà không định dạng được chính mình và mọi thứ xung quanh. Khi tuyệt vọng, tâm trở nên lu mờ hơn bao giờ hết. Ta nhìn mọi thứ bằng con mắt bi quan, chán chường, có cảm tưởng như trên đời này không còn điều gì ý nghĩa và đáng tin nữa. Nhưng sự thật là đất trời vẫn đang ôm ấp ta, những người thân yêu vẫn luôn bảo bọc ta, những điều kiện thuận lợi vẫn đang tồn tại quanh ta. Chỉ vì tâm ta đang bị vướng kẹt vào một đối tượng hấp dẫn nào đó và vô tình tự đồng hóa cả đời sống của mình với đối tượng ấy. Nghĩa là trong khi đặt niềm tin vào ai đó, ta đã dễ dãi dùng hết năng lượng của mình về phía đối tượng ấy. Lối tin tưởng này đã khiến ta tự giới hạn hoặc chấm dứt sự liên kết cần thiết với những đối tượng xung quanh. Ta đã rơi vào thế mất cân đối ngay từ khi gửi niềm tin cho kẻ khác, nên lỡ đối tượng ấy tan biến thì đương nhiên ta cũng sụp đổ theo. Ta không còn chỗ để bám, cái tôi dường như bị đánh cắp. Ta quên rằng sự thất bại về danh vọng, tình yêu hay lý tưởng cũng chỉ là một phần của đời sống. Ta còn rất nhiều lý do để sống, để hy vọng. Hy vọng có thể dễ dàng trở thành thất vọng, nhưng từ thất vọng đến tuyệt vọng là một khoảng cách rất lớn. Không phải ai thất vọng cũng đều trở thành tuyệt vọng, và không phải ai tuyệt vọng cũng đều chết chìm mãi trong khổ đau. Người có hiểu biết luôn xem thất bại là bài học kinh nghiệm để góp phần vươn tới thành công. Họ tin rằng những gì đã khổ công gầy dựng thì không bao giờ mất. Nó sẽ chuyển từ dạng này sang dạng khác, hoặc đang bảo lưu ở một dạng vô tướng nào đó để chờ đợi những yếu tố khác đến kết hợp. Nhờ có nội lực vững mạnh nên họ luôn sẵn sàng chấp nhận tổn thất nặng nề mà không hề than van hay bỏ cuộc. Vì họ biết con người của mình vĩ đại hơn những gì chưa thể hiện được hoặc đã bị lấy đi. Điều quan trọng là họ chưa từng đem cuộc đời mình ra đặt cược hay rao bán. Không biết đi về đâu. Thế nhưng phần lớn mọi người khi rơi vào vực thẳm khổ đau tuyệt vọng đều muốn buông xuôi tất cả. Nếu ta có trong số đó thì hãy tự vấn mình, thật ra ai đã khiến ta ra nông nỗi này? Nếu ta đã xác định thủ phạm chính là người kia thì cũng nên tự hỏi thêm rằng người kia là ai mà có quyền thao túng cuộc đời ta dễ dàng như vậy? Họ chỉ có thể làm cho ta đau, nhưng họ không có quyền làm cho ta khổ. Ta nên nhớ rằng thân mạng này không phải là của riêng ta, nên ta không có quyền coi thường hay hủy hoại nó. Sự thật là cha mẹ, anh chị em, bạn bè, những bậc ân nhân và cả tổ tiên hay giống nòi cũng đều đang có mặt trong từng tế bào và hơi thở của ta. Họ đang cùng ta đi về tương lai. Ta ngã xuống thì họ cũng sẽ ngã theo. Tương lai ta ra sao thì một phần họ cũng sẽ trở thành như thế ấy. Dẫu biết rằng khi chọn đến cái chết là ta đã chịu khổ đau đến mức cùng cực rồi. Trái tim của ta như sắp tan vỡ vì không thể chịu nổi niềm đau quá lớn đang đè xuống. Nhưng suy cho cùng thì ta vẫn đang làm một quyết định rất ích kỷ. Ta chỉ muốn tìm cách trốn thoát cơn bão cảm xúc đang đè nặng bản thân, mà chính ta cũng có phần trách nhiệm lớn trong ấy. Ta cứ tưởng rằng mình là kẻ khổ đau nhất trên đời, nên mọi người cần phải tôn trọng và không có quyền trách giận mình. Đúng là không ai nỡ trách giận một kẻ đang khổ, nhưng ta không có quyền làm cho những người thân yêu của ta khổ chỉ vì ta đã bị kẻ khác làm cho mình khổ. Và liệu ta có yên vui nơi thế giới xa lạ nào đó khi tâm hồn ta vẫn còn đầy rẫy những oán hận chưa nguôi và trách nhiệm làm người vẫn còn dang dở? Không có cái tương lai nào tách lìa với hiện tại cả. Hiện tại như thế nào thì tương lai cũng đồng tính chất như thế ấy. Khổ đau từ trái tim thì liệu pháp chữa trị cũng từ trái tim. Ta đừng tiếp tục truy cứu kẻ đã làm khổ mình để đòi hỏi, trừng phạt hay tìm một nơi mà mình cho là bình yên tuyệt đối để lẩn tránh. Dù có làm được chuyện ấy thì vết thương trong ta cũng không thể nào lành lặn được. Cách đó chỉ làm thỏa mãn cơn cảm xúc nhất thời, bởi ta không bao giờ lấy lại đầy đủ tất cả những gì đã mất. Hãy bình tâm nhìn kỹ lại.
Nhiều khi ta không thoát khỏi vực thẳm khổ đau không phải vì ta không đủ sức, mà có thể vì ta đang muốn tự giam mình trong tình trạng thê thảm ấy để kích động lương tâm của người kia như một kiểu trừng phạt. Hoặc có thể vì ta muốn chìm đắm trong cảm xúc quặn đau ấy để tự thương hại bản thân mình. Người ta thường gọi đó là thú đau thương. Khi rơi vào cảm xúc khổ đau quá lớn, một kẻ vừa yếu đuối vừa chỉ biết lo nghĩ cho bản thân thì thường lấy đau thương để gặm nhấm rồi than thân trách phận, chứ không tích cực tìm lối thoát. Họ thích nằm co ro như con tôm để nghe những bản nhạc tình sầu đứt ruột. Hoặc họ thích người khác tưới tẩm vào nỗi khổ niềm đau của mình bằng cách công nhận mình là kẻ khổ đau nhất trên đời và rất đáng tội nghiệp, chứ không chịu cho ai kéo mình ra khỏi vực thẳm đen tối ấy. Đó cũng là một dạng trầm cảm, thích giam cảm xúc ở cung bậc thấp để thỏa mãn mặc cảm thua sút. Thật ra, trong sâu thẳm thì đó cũng là cách để loan báo cho mọi người biết về cái khổ đau mà ta đang gánh chịu, nhưng lại muốn được xót thương hơn là cứu giúp. Muốn giúp ta phải có khả năng đưa ta trở về đúng vị trí căng đầy niềm hy vọng như ban đầu thì ta mới thấy tự tin. Còn không, thà cứ để ta như vậy. Rác cũng là hoa. Trong bài hát Tôi ơi đừng tuyệt vọng, nhạc sĩ Trịnh Công Sơn đã đưa ra giải pháp chữa trị rất đúng. Em hồn nhiên rồi em sẽ bình minh. Phải trải nghiệm nhiều lắm, phải đứng lên từ những khổ đau tuyệt vọng thì nhạc sĩ mới đúc kết được như thế. Trước đó, nhạc sĩ cũng đã khẳng định: em là tôi và tôi cũng là em. Em là tâm lý tuyệt vọng, là một biểu hiện nhất thời của cái tôi rộng lớn. Không thể cho rằng tuyệt vọng là toàn bộ con người của ta. Dù nó đang khống chế ta trong mọi suy tư và hành động, nhưng bản chất của nó vẫn là vô thường như mọi hiện tượng tâm lý khác. Sớm muộn gì nó cũng sẽ tan biến thôi. Điều kỳ diệu là nhờ chuyến trôi dạt đến tận cùng miền đau khổ ấy mà ta khám phá ra được bản chất của mọi phiền não đều không có thật, và chúng cũng không hề có tên gọi gì cả. Chúng chỉ là những phản ứng chống trả nhất thời của cái tôi yếu đuối và còn thiếu hiểu biết về chính mình. Nhưng nhờ những phản ứng mạnh mẽ ấy, ta mới thấy rõ hết những yếu kém sâu sắc của mình mà kịp thời giúp đỡ và thay đổi cách sống. Có thể nói, nếu không có phiền não thì sẽ không bao giờ có sự giác ngộ. Nếu không có em tuyệt vọng hôm qua thì sẽ không có tôi vững chãi hôm nay. Bởi em là tôi và tôi cũng chính là em. Cũng giống như đem rác chuyển hóa thành phân hữu cơ để nuôi hoa, góp phần làm ra hoa. Hoa trở thành rác, mà rác cũng có thể biến thành hoa. Thành ra, ranh giới giữa em tuyệt vọng và tôi cách nhau chỉ trong đường tơ sợi tóc. Khi lạc lõng thì em bé dễ hờn dễ khóc năm xưa trỗi dậy, nhưng chỉ cần sự tỉnh thức trở lại thì cái tôi vững chãi sẽ được gọi về. Ta muốn đời sống có bình minh, muốn vượt thoát cơn đau tuyệt vọng thì ta phải trở về làm mới tâm hồn mình, chứ đừng rượt đuổi theo kẻ khác để trừng phạt hay bám víu. Giải pháp hay nhất và duy nhất là phải hồn nhiên, sống được với con người chân thật vốn có của mình. Đó là con người chưa từng đón nhận những vai vế của cuộc đời, chưa từng biết che đậy hay trình diễn. Con người ấy nhìn đâu cũng bằng ánh mắt trong suốt như bé thơ, chứ không mang theo màu sắc pha tạp của những thành kiến và định kiến. Chỉ cần can đảm buông hết mọi đấu tranh, tạm thời lui về một không gian yên tĩnh và gần gũi với thiên nhiên, dành hết năng lực để chăm sóc lại từng dòng cảm xúc hay suy tư của mình, tiếp xúc thật sâu sắc với những gì đang hiện hữu bên mình bằng thái độ cởi mở và thương yêu, thì em bé hồn nhiên sẽ từ từ hiện ra. Em bé ấy sẽ không còn thấy gì là tổn thương hay đau khổ nữa cả. Đó chính là tác phẩm hài hòa nhất của vũ trụ. Ta hãy tin vào vô thường. Mọi thứ rồi cũng sẽ đổi thay. Ta sẽ không còn tâm lý tuyệt vọng, và người kia cũng sẽ không còn dại khờ mà làm cho ta khổ nữa. Bởi vì trong ta và người kia tuy có chất liệu rất trần gian, nhưng cũng đôi khi lại thấy yêu quá đời này. Tạ ơn đời mầu nhiệm, tạo duyên có rồi không, hết không rồi lại có, cho ngày mới đơm bông. Đừng buồn nhìn sơ sát, đời cần chút đổi thay, hoa xưa rồi thắm lại, vườn cũ ngát hương bay.
Có rất nhiều thời điểm trong cuộc đời chúng ta sẽ cảm thấy chán ghét bản thân, chán ghét con người mình đến mức sáng sớm tỉnh giấc chẳng buồn dành ra 5 giây nhìn lại gương mặt mình trong gương trông như thế nào. Tóc tai, đôi mắt, gương mặt, nụ cười, làn da của mình trong lúc đó không còn là mối bận tâm nữa rồi. Chúng ta phớt lờ mọi thứ thuộc về mình. Nhất định trong cuộc đời mình sẽ có những lúc bạn trở nên như thế. Chúng ta chán ghét bản thân mình. Chúng ta được phép làm điều đó. Cuộc sống vốn dĩ không phải lúc nào cũng giống như chúng ta mong đợi. Có quá nhiều vấn đề cần được giải quyết, có quá nhiều câu chuyện cần được nhắc tới, và nó khiến chúng ta không có đủ thời gian để làm mới lại mọi thứ nhằm có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Một số người mạnh mẽ luôn có những cách khác nhau để làm mới bản thân mình. Sống không phụ thuộc vào bất kỳ một ai, không dễ dàng vì những chuyện nhỏ nhặt mà đánh mất đi cuộc sống của mình. Họ làm chủ được mọi thứ dễ dàng hơn, thuận lợi hơn, biết sắp xếp mọi thứ một cách ngăn nắp, gọn gàng và trật tự. Cuối cùng, họ vượt qua nó mỗi ngày, mỗi khoảnh khắc, không tốn nhiều thời gian để bận tâm đến. Một số người yếu đuối hơn nên dễ dàng thả trôi bản thân mình như thế. Không thể dành ít nhất 5 giây mỗi sáng để kịp xem lại tất cả những gì đang diễn ra trong cuộc sống của mình. Không phải ai trong chúng ta sinh ra cũng đã là một người mạnh mẽ. Ngay cả khi chúng ta ăn uống, mặc những bộ cánh yêu thích, đi đứng sao cho duyên dáng, có được một công việc phù hợp, thì tất cả đều cần thời gian và cả một quá trình để xây dựng nên những điều đó. Cuộc sống không phải bao giờ cũng giống như chúng ta mong đợi. Có rất nhiều kiểu người khác nhau. Họ không phải là mình, ngay cả chính chúng ta cũng không phải là đối phương, nên đôi lúc không tránh khỏi khiến người khác tổn thương. Ta tổn thương vì người là chuyện hiển nhiên. Những người xung quanh có dăm ba lần chịu tổn thương vì chúng ta, âu cũng là chuyện thường tình. Không ai cố ý, không phải ai cũng là người hoàn hảo để làm cho cuộc đời này chỉ có 2 chữ bình yên. Sống chung với tổn thương mà người khác mang lại cho chúng ta không chỉ làm chúng ta thêm mạnh mẽ, mà còn giúp chúng ta hiểu được cảm giác đó đau đớn, buồn tủi như thế nào. Để sau này, nếu có muốn làm cho ai đó tổn thương, thì hãy nhớ lấy giây phút ấy khi mình đang trải qua những cảm giác tương tự. Thế giới thật ra cũng nhỏ bé lắm, nhất là thế giới của một người, nhỏ bé và rất dễ dàng bị tan vỡ bởi những va chạm bên ngoài tác động đến nó. Ai cũng có quyền làm tổn thương một người. Chúng ta không cấm cản được. Một khi mọi thứ thay đổi thì không gì là không thể thay đổi được. Tuy nhiên, khoảng thời gian đó, đừng để bản thân vì những tổn thương mà tệ đi bởi những lời nói. Quyền quyết định cuộc sống vốn dĩ thuộc về duy nhất chúng ta. Có thể phạm sai lầm, có thể trở thành kẻ xấu trong mắt người khác, có thể trở thành người yếu đuối trong mắt một người xa lạ mới gặp lần đầu tiên, có thể trở thành một người vì ham công tiếc việc nên không có quá nhiều thời gian dành cho những mối quan hệ xung quanh mình. Nhưng tuyệt đối với bản thân mình thì hãy trở thành một con người chân thành nhất, tử tế nhất, tôn trọng mình trước tiên. Khi mọi thứ thuộc về chúng ta trở nên tốt đẹp hơn, thì những tổn thương kia đã không còn là vấn đề đáng bận tâm nữa rồi. Mỗi buổi sáng, hãy dành ra ít nhất 15 phút để ngắm nhìn mình trong gương, dành những câu hỏi tích cực với người trong gương. Hãy chọn lấy cho mình một màu son yêu thích thật thơm, hãy làm cho mình một kiểu tóc trông thật nổi bật. Khoác cho mình những bộ quần áo khiến bạn tự tin thoải mái mà không một chút e dè. Hãy làm tất cả những gì bạn có thể làm được, tất cả mọi thứ. Bạn sẽ thấy những người làm bạn tổn thương chỉ chiếm một số ít. Bởi vì bản thân bạn, cuộc đời bạn chẳng phải do ai mang đến bất kỳ một bình yên hay hạnh phúc nào. Muốn có được bình yên thì hãy tự mình tạo ra. Muốn có được hạnh phúc thì hãy tự mình chọn lấy. Cuộc sống vốn dĩ rộng lớn nhưng lại rất nhỏ bé. Nỗi buồn đến nhanh nhưng cũng sẽ qua nhanh thôi. Hôm nay chúng ta có thể thành một người bạn của nỗi buồn, nhưng ngay ngày hôm sau lại dễ dàng nói lời chào tạm biệt. Cuộc sống của chúng ta là do chính chúng ta tự quyết định. Cái quyền hướng đến những điều tốt đẹp hơn chỉ có chúng ta mà thôi. Thế nên bản thân là bất kỳ ai, là con gái, là phụ nữ, là con trai, thì phải nhớ
Đừng để ai có quyền làm tổn thương chúng ta, và càng không được để chúng ta trở nên tệ hơn gấp nhiều lần trước những điều không được tốt đẹp như thế. Hãy nhớ rằng, người khác có quyền làm tổn thương bạn như cách họ mong muốn, vì đó là quyền của họ. Riêng bản thân bạn không được cho mình cái quyền để cuộc đời mình trở nên tồi tệ hơn trước những tổn thương đó. Phụ nữ đẹp nhất khi nào em có biết không? Đó là khi biết cách chăm sóc bản thân mình, luôn luôn biết cách làm đẹp để trông mình thật mới mẻ, xinh xắn và cuốn hút. Đừng bao giờ tự ti về vẻ bề ngoài của mình, lại càng không nên đem mình ra so sánh với những người phụ nữ khác. Trong cuộc sống này, không ai giống ai. Mỗi người đều có những ưu điểm riêng, nhược điểm của riêng mình. Đừng tự ti về bản thân, về những khuyết điểm làm em trở nên không được như mong muốn. Hãy mạnh dạn biến những ưu điểm thành cái tốt hơn nữa, và hãy biến những nhược điểm còn làm em hạn chế trong việc tự tin thể hiện vẻ đẹp của mình thành nét riêng biệt của chính mình. Không phải ai cũng làm được điều đó, nhưng không có nghĩa sẽ không có ai làm được. Hãy trở thành người đầu tiên làm được điều đó vì chính bản thân mình trước tiên. Hãy nhớ rằng, phụ nữ có thể đánh mất đi sự tự do để bước vào đời sống hôn nhân gia đình, là mẹ của những em bé xinh đẹp trong tương lai. Nhưng riêng tuổi xuân thì không thể chối bỏ nó. Đừng bao giờ đánh mất nó. Bố mẹ sinh ra em, và đặc biệt khi em là một cô gái, thì em đã là một điều tuyệt diệu và xinh đẹp nhất của chính những ai đã, đang và sẽ thương yêu em. Năm tháng thanh xuân có thể trôi qua, nhưng tuổi xuân của một cô gái có thể được lưu lại mãi mãi. Phụ nữ xinh đẹp có rất nhiều kiểu khác nhau. Khái niệm về vẻ đẹp cũng có nhiều chuẩn mực khác nhau. Biết nhìn nhận vẻ đẹp của người khác là đúng, là điều tích cực khi chúng ta đã suy nghĩ hướng đến những điều tốt đẹp hơn ở phía trước. Nhưng đừng biến những nhìn nhận đó trở thành điều tiêu cực đối với chính bản thân mình. Người ta vẫn nói rằng không có người phụ nữ xấu, chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp để bản thân mình ngày càng xinh đẹp hơn. Muốn xinh đẹp, trước hết phải tự tin, phải mặc định cho được suy nghĩ mình là một người phụ nữ xinh đẹp. Chỉ có như thế, chúng ta mới có đủ 100% năng lượng để bản thân mình xinh đẹp nhất có thể. Phụ nữ thường cho rằng để giữ chân một người đàn ông bên cạnh, ngoài việc chăm sóc, thương yêu và luôn phải biết chia sẻ mọi nỗi niềm trong cuộc sống, thì phải biết làm đẹp. Khái niệm dùng nhan sắc để giữ chân một người đàn ông bên cạnh mình là không sai. Đàn ông thích ngắm nhìn phụ nữ đẹp là chuyện hiển nhiên. Chân lý đó muôn đời không thể nào thay đổi được. Nhưng có thể không cần quá xinh đẹp. Thay vào đó, hãy trở thành một người phụ nữ mà bất cứ người đàn ông nào khi trông thấy em cũng muốn có được, cũng muốn trở thành duy nhất trong cuộc đời em. Người mà mỗi lúc nghĩ đến, hiện diện trong tâm trí họ đầu tiên chính là em. Người phụ nữ đó phải là em. Phụ nữ khi biết cách tôn vinh giá trị của mình thì đó chính là sự thành công. Nhất định lúc đó em đã thật sự trưởng thành. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là nếu giữ quá nhiều ký ức khổ đau và nhớ những sai lầm thuộc về quá khứ. Ai đi ngang qua cõi sinh tử này cũng chất lên mình bao buồn thương khổ hận. Nếu cõi nhân sinh không hỉ nộ ái ố ưu sầu, thì hẳn ta bà đã hóa thành đất thiền cõi tình. Ngẩng đầu nhìn xuân thu, thời gian đã trôi đi biền biệt. Người cũ ngày xưa cũng mấy bận cách biệt tương phùng. Vừa mới gặp nhau, chớp mắt một cái đã thành người cũ. Gió lay hoa rụng, chẳng thể hạn định sớm chiều. Lòng người đổi thay, cớ gì lòng sinh sầu muộn. Người ta hay ví nhân sinh như một tách trà, đậm nhạt tùy duyên đối đãi. Trà xanh, nước tịnh, tâm lặng mới thấy được lý thiền. Lá trà qua bao cơn nắng trận mưa, hấp thụ linh khí linh thiêng của trời đất mà kết thành tinh chất. Chịu sự đau đớn khổ cực, từ cắt xẻ rang xay, nhào nặng mới nên hình. Nằm trong bình
lại chịu sự nung nấu của nước nóng để rũ hết mọi tinh chất vẹn nguyên vốn đã từng vay mượn từ núi cao rừng thẳm. Dòng nước xanh biếc cuối cùng trong vắt thấu tận đáy ly, hương trà ngát hương bốc lên cúng dường 3.000 thế giới. Vị trà đậm đặc tinh khôi tiếp tục luân chuyển đi vào huyết quản, đánh thức chân tâm tinh anh, tỉnh thức nhiệm màu. Cái hay của lá trà là cho đi và không lưu giữ. Cho đi hương vị tỉnh thức sự đời, không lưu giữ lại những ký ức kiếp người dù tươi đẹp hay nhiều buồn tuổi. Cả một vòng đời mộc mạc giản đơn, hương thơm bay cao, còn xác thân khi hết duyên bỏ lại đời chẳng vướng bận. Trà đã cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Cái gì cần buông xuống thì nên buông xuống. Nhớ nhiều chấp nhiều chỉ làm chướng ngại cho hạnh phúc khởi sinh. Thế nên dần dàng mới truyền nhau về bát canh mạnh bạ, về một thứ vong tình tửu. Uống cạn một vốc tửu vong tình, nhân gian có thể rũ bỏ hết mọi ký ức khổ đau mà sống một đời tái sinh trong thanh thản. Trà không thể làm người ta quên đi quá khứ, nhưng lại giúp ta thức tỉnh hiện thực sống động đời mình. Sống tỉnh thức với khổ đau, âu cũng là một loại hưởng thụ cao xa trong nhà Phật. Ta không cần vong tình tửu để tìm quên. Cái ta cần là sự thức tỉnh như vị của thiền trà mang lại. Thiền ngữ có câu: thủy cấp bất nguyệt lưu. Ánh trăng sáng tỏa in bóng xuống dòng sông. Dòng nước dù có cuồn cuộn chảy trôi, nhưng cũng không thể làm trôi bóng trăng đi được. Tìm ánh trăng của đời mình, luyến tiếc gì những thứ của ngày xưa. Người đã cũ không thể lưu giữ. Trà đã cũ chẳng thể đậm thêm. Ký ức buồn đau rồi cũng chỉ là ký ức. Bên cửa thiền, hoa rơi hòa vào ánh trăng vàng óng ánh. Bây giờ và nơi đây, người cũ, trà cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Những ngày mưa bên này, ngồi một mình trên vùng núi cao, đưa mắt về những khoảng không mênh mông vô tận đang chìm lấp trong màn mưa trắng xóa. Mây mù giăng kín những lối đi về, thời gian phủ lên tất cả những ký ức không vẹn nguyên, một màu nhạt nhòa mờ mịt. Dù bao nhiêu năm trôi qua, lớp bụi thời gian rơi rụng chồng lấn lên thềm, khiến cõi nhân sinh đầy mộng mị như tro tàn đông lạnh. Nếu phải chọn ra những ký ức nào khiến người ta phải dằn vặt nhất trong mấy mươi năm góp nhặt trên cõi trần đời, thứ mà người ta chọn đầu tiên để nhớ, đó chính là những ký ức ân tình của những cuộc chia ly dài theo năm tháng. Tại sao không phải là những ký ức hạnh phúc mà lại là những nỗi đau khổ vì vĩnh biệt chia lìa? Thực ra thì ai mà chẳng mưu cầu hạnh phúc. Kể cả những ký ức đau thương kia, ban đầu vốn dĩ là những nỗi niềm hạnh phúc, chỉ là duyên hết phận tan, hạnh phúc chuyển mình thành biển khổ đầy nước mắt khôn cùng. Chia tay một người nghĩa là không còn được bên cạnh người mình thương, không còn được chia sẻ những hạnh phúc ngọt ngào, là dừng lại những trải nghiệm cùng nhau những tháng ngày trong cuộc sống. Vì phải xa rời những yêu thương ngày trước, từ bỏ những thói quen cũ đã từng, bất chợt phải trở về với trạng thái một mình. Vì cảm giác cô đơn nên người ta khó lòng mà chấp nhận. Cái ý muốn chối bỏ thực tại và cố níu giữ cảm giác hạnh phúc ngày xưa chính là thứ khiến người ta phải sống trong dằn vặt và khổ đau nhiều nhất. Ngồi lắng lòng thật yên, đối diện với trái tim mình, để thấy thật rõ bản chất chân thực vẹn nguyên của những yêu thương ban đầu, và trả lời một cách thành thật xem rằng mình yêu thương một người vì muốn họ được hạnh phúc, hay chỉ vì muốn mình được hạnh phúc. Nếu tình yêu thương kia căn bản đặt trên mưu cầu hạnh phúc cho bản thân, mình chỉ là một kẻ đi vay mượn yêu thương đầy vị kỷ. Khi họ chọn lựa rời xa để tìm hạnh phúc mới, mình cũng không có lý do gì để oán trách trong cuộc tình này. Không có lỗi lầm, chỉ là hết duyên, và chúng ta chỉ là người không phù hợp trong sự lựa chọn của một ai đó trong thời điểm hiện tại. Nếu thương một người,
vì mong muốn người mình yêu thương được hạnh phúc, nghĩa là bạn đã tiến một bước rất dài trên con đường thương yêu hướng thượng thanh cao. Người thương một ngày bỗng hết thương. Người thương à, đừng buồn, cũng đừng tự dằn vặt, đừng tự oán trách bản thân mình như vậy. Được bên nhau hạnh phúc lúc nào thì nhận biết, trân trọng và an vui lúc ấy. Đừng mong ước gì xa xôi. Thương một người cũng chỉ mong cầu cho họ được bình an, chu toàn, hạnh phúc. Nếu không thể cùng nhau một đoạn sớm chiều, con đường lựa chọn hạnh phúc của người ta không có mình, thì cũng hãy thật tâm cầu chúc cho họ được trọn bề ước nguyện. Một người cũ, người đã từng thương, nếu lâm cảnh khốn cùng nguy nạn, nhìn người ta như thế, ta cũng vui vẻ được gì. Người không thể đi cùng nhau tới tận điểm luân hồi vẫn sẽ là người thương, chỉ là người mãn duyên hết nợ. Chia tay, thì cũng buồn thương đó, nhưng không có gì phải sợ. Hạnh phúc cho người và cho mình không hẳn phải mãi mãi bên nhau. Đến đi tan hợp vô thường, ai biết được hạn định lâu mau. Ngồi bên nhau uống một chung trà trong tĩnh lặng, chỉ cần nhìn rõ nhau thôi, có mặt cho nhau, biết đủ tức là đủ. Tình thương bây giờ là hiện hữu, trong cái sinh diệt hữu hạn vô thường. Chia tay thôi, tình thương vẫn còn đó, có gì đáng sợ phải không? Thương một người bằng tất cả ngũ uẩn thênh thang, ta nguyện xin cùng nhau có mặt. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng đánh mất đi bản thân vì một người. Anh có biết người ấy là ai không? Đó chính là anh. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng đánh mất đi những năm tháng tươi đẹp nhất cũng vì một người. Anh có biết lý do ấy là gì không? Đó là vì em đã yêu anh nhiều đến thế. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng nuối tiếc tất cả những hồi ức rất đẹp trong lòng cũng chỉ vì một người. Anh có biết lý do là gì không? Đó là vì em muốn xóa bỏ tất cả những kỷ niệm có lưu giữ hình bóng của anh, nhưng em vốn dĩ không thể làm được. Một người có thể rời bỏ chúng ta vì tình yêu thì cũng sẽ chẳng bao giờ có chuyện quay trở lại cũng với chính lý do thiêng liêng đó. Tình yêu không tồn tại sự chia ly, từ bỏ hay xa cách. Chia ly, từ bỏ, xa cách là vì lòng người không đủ lớn để bảo vệ tình yêu ấy, che chở cho người một lòng một dạ nói những lời yêu thương kia. Yêu người ở lại, chứ không thể đem lòng tuyệt đối yêu một người đã từng rời bỏ chúng ta. Từng rời bỏ một lần thì chẳng có gì đảm bảo là sẽ không có những lần tiếp theo. Tình yêu không đủ vững chắc, không đủ to lớn thì muôn đời vẫn sẽ như thế. Có nhiều người vẫn muốn nuôi dưỡng hy vọng rằng tuổi tác càng trưởng thành thì con người ta sẽ càng cho nhau niềm tin một cách tuyệt đối. Bởi vì đã đủ trưởng thành thì niềm tin cũng sẽ vì thế mà to lớn hơn. Người ta vẫn hay lựa chọn một tình yêu sau khi đã đợi chờ đối phương đủ trưởng thành, đủ chín chắn, đủ sức mạnh để có thể che chở cho người còn lại. Nhưng có một điều mà chúng ta cần phải nhớ, đó là bên cạnh tình yêu, niềm tin, sự bảo vệ và che chở, cần hơn hết vẫn chính là cảm giác an toàn. Và cảm giác an toàn không phải thứ có thể nuôi dưỡng được, không phải thứ cần thời gian thì mới có thể có được. Có được cảm giác an toàn tuyệt đối dành cho nhau thì lòng tin, sự tin tưởng mới có thể cho nhau một cách tuyệt đối. Đã rời bỏ thì muôn đời vẫn luôn là rời bỏ. Có những thứ không cần thời gian mới phân định được sai đúng. Ngay từ đầu, kết cục từ lần đầu tiên chính là đáp án chính xác nhất. Nhiều người vẫn hay dùng thời gian để cân đo đong đếm cho những lý do. Không phải họ không hiểu được cảm giác an toàn quan trọng như thế nào trong một mối quan hệ, mà căn bản em không thể giống như họ. Em không thể vì muốn níu kéo những gì vốn dĩ không thể thuộc về em mà cứ mãi ở nơi đây để chờ đợi ngày anh trở về bên em như thế. Em không thể để bản thân mình mất đi quá nhiều thời gian để chờ đợi một người như thế, một mối quan hệ như thế. Nếu cái mà người ta cần là thời gian để có thể tiếp tục nuôi dưỡng một hy vọng rằng sẽ có ngày người mà họ đem lòng tin yêu vì còn yêu họ mà sẽ quay trở lại, thì quả thực là một sự chờ đợi yếu đuối.
Nếu cứ cho thời gian là thước đo để nuôi dưỡng mọi thứ, thì tại sao lại không nhận ra cũng chính thời gian sẽ có thể nuôi dưỡng một tình yêu mới? Thời gian cho phép đối phương gặp gỡ những con người mới để có cho mình một mối quan hệ mới, đem lại cho họ nhiều cảm giác mới mẻ hơn. Không gì là không thể xảy ra, và tuyệt nhiên đừng bao giờ để đánh mất bản thân vì những gì không có sự chắc chắn. Chúng ta của những ngày cũ đã qua, chúng ta của những tháng ngày sau này vẫn đang đến. Chúng ta cũng đã từng vì người mà để bản thân đánh mất đi nhiều thứ quý giá trong cuộc đời mình. Nước mắt, nụ cười, tuổi trẻ. Yêu một người không cho ta được một kết cục trọn vẹn thì đừng bao giờ ngoảnh đầu nhìn lại. Yêu một người không cho ta được cảm giác tuyệt đối thì đừng vội đem thời gian quý báu của mình để đánh cược như thế. Chẳng qua một người đã ra đi thì cũng đã ra đi rồi. Chuyện của mình là phải sống tiếp. Sẽ có những cột mốc trong cuộc đời như thế. Đôi lúc đánh mất đi bản thân vì một người như thế. Nhưng đừng để bản thân mãi mãi chôn vùi mọi thứ tốt đẹp của mình chỉ vì một người đã làm cho chúng ta tổn thương quá nhiều.